Hi, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của mình. Ở clip hôm nay thì mình tiếp tục chia sẻ cùng các bạn cách mà mình tạo hình minh họa kết hợp giữa hai phần mềm Photoshop và Illustrator. Nào, mời các bạn cùng theo dõi nhé.
Ok, như vậy là mình vừa chia sẻ cùng các bạn cách mà mình tạo hình minh họa kết hợp giữa hai phần mềm Photoshop và Illustrator. Nếu các bạn thấy clip hay và bổ ích thì đừng quên nhấn nút like, share và subscribe kênh để ủng hộ cho mình nhé. Bye bye, chào tạm biệt các bạn. Hẹn các bạn ở những clip tiếp theo.